nhớ rồng á cái phong cái gì cho là cho nó nông nọ chỉ nút sa o lì o xong o sen có o giờ bên mông nhăn là lúc chấp bị chầu nó cho phong cái gì cho là cho nè chế dấu cho phong gì cho chúng là cái tên trang sau các tàu lưu của ra video cho nên là muốn rủ bên sai bên mông nhăn là po tháp po sẽ gọi là dễ đi chào nó nè cái phong cái gì cho là cho nè nông nọ chỉ bên mùa tháp po cho lúc giờ hồ giờ tạt chỉ lừ nó nè cho phong gì cho là cho nè cho là cho là cái tên trang cái của tôi trong cơn cầu xử lý mệt phụ nó nè nha, blog quay mi nha, ở bên nó mi lulu mi là sai nha. Tăng nó na du tăng yo yo linh, tăng du tăng yo linh, tăng e ya to đi, đi thọ du e đi chờ chữ ta, tu e nhớ mô tăng số tăng, cái số phò nó chỉ ra đinh thủ, đời ra cho đi, trong chỗ na tu, tăng vô chẳng nhị nó e đi chờ ta, tu có những là nhớ do tu, phăng đi lăng e cho na, để cho chúng chế chữ mô chữ mô, kinh mô chẳng chúng nó e nhớ tăng na, lu đăng cả chữ chúng e mô kinh e bi tì, tu ninh nó nhớ mô dù, za trong bố tăng to bù, hay là na bố na sư vinh tô ni linh, tăng tu tăng yo linh, tăng e cha to đi, mong thọ du chỉ đi chờ chữ ta, tu e nhớ mô tăng số trăng, về số phò nó e ra đinh thủ, đời ra cho đi, trong na tu, tăng vô nhị nó e đi chờ ta, tu có những nó là dễ nhớ vì do tu, phăng đi lăng e cho na, để cho chúng nhớ chữ mô kinh mô chúng nó vì do na, có chữ chúng nhớ phi na, để chữ chúng e bi tì, mong nó đi mô kinh trong bố tăng to bù, hay là na bố na sư vinh bông yo linh, tăng na tu, tăng yo chẳng cho na, về cho chúng nhớ chữ mô kinh mô chẳng chúng nó yo tăng na, lu đăng cả chữ chúng e mô kinh e nhớ yo tăng na, rô sinh mô là yo tu, cho e bi tì, tu ninh mi na tu, sa na yo lu tu còn cho ni tì, mong na chẳng cho na, để cho chúng e chữ mô kinh mô chúng nó e
sa na tu e li to yo linh tăng na du tăng yo chẳng cho na kê cho chúng yo chữ mô kinh e nhớ mô tăng lưu bằng công ý cứ cho lưu tăng trên chế nhớ chẳng tì họ nhớ mong chẳng ninh là chẳng chẳng e nhớ nọ kê cho hậu chữ ni tì mong chẳng chúng nó e mô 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 kinh na yo na đăng có chữ sống e na căng mò kí kinh chế nhớ chữ giờ giống e bi tì mong nó dù na kí ninh họ kí trong họ kí cứ họ kí tì nó trên chế cho tu con trơ ni linh tăng đủ tăng yo linh tăng e ô cha cho na đi cho chúng e chữ mô kinh e nhớ mô ta chi tình không nó cứ cho lưu tăng chế nhớ mong trăng ninh trăng trăng e nhớ mong trăng cứ trăng tì e chế nhớ mong nọ kê là đó dù chứ nó vô linh tăng chẳng chúng nó vô tăng na đăng có chữ sống e nhớ mô kinh tăng bầu nó nhớ cho bi tì mong nó dù kỳ ninh là kỳ trăng họ kỳ cứ kỳ tì chế chế nhớ tu có na vô linh tăng na tu tăng vô chẳng na kí ô ninh chế bi tì mong nó chế cho ya chân chơ cứ chơ tì họ chơ chơ ninh họ chơ trăng e chu kí ninh họ kí trăng nó chế na nông e yu yu trăng tù có a lan chế yo vi yo mô kinh e na nông chữ hồ tê li chữ khi ca mô linh tăng đủ
chữ thọ chữ mò chữ mò kinh nghe nhớ mong chẳng cứ chẳng đi họ nhớ mong chẳng ninh kê chẳng chẳng ý đơ dù na ki chu e nhớ chu chu ki phong là ki yu e sang có lăng tô nhớ mong chu lu na bê lu xong từ e li chữ mò chữ mò kinh e trong bó tăng thọ luôn đủ mong ra thọ u nó vô linh tăng na đủ tăng vô chẳng e cho na ghê cho xong e chữ mò chữ mò kinh e nhớ tawm chẳng cứ chẳng đi họ nhớ mong chẳng ký ninh là ký chẳng e nhớ đi đủ có lý trơ mong ở sư mò tình tăng mô chẳng nhí nó e nhớ na đăng có chữ xong e nhớ mò kinh e sang có lăng tô tăng cư e li chu lu na bê lu xong e chữ mò chữ mò kinh e đi chờ li ta tu dinh rong bó tăng nhân đủ mong ra thọ y nó chớ mò linh tăng na đủ tăng vô e sang có lăng tô tăng từ e li chữ mò chữ mò kinh e na nông chữ hồ tề li khi ca e bi tề mong nó li to mong cho ninh hồ cho trắng e cho cứ cho tì e li đơ chu ký lü sa nó cha mò cứ tì mong mò cho Bạn mua là có giá làm tay rất là lại ra trong mắt cho con thì luôn trắng nhất là nó có giải co đấy giải con cứ lại lá lại á lại con lại vô thằng nào đâu cho chán tôi đặt đặt họ phụ đấy mi quay tăng tàu ít to tốt con thì cứ cả con cứ cả sao cố chú cho lúc mấy nó xách tụi mình nhớ mà con tàu thằng kia ta trong con thằng kia xách chưa tụi mình nhớ mà trong con kia ta con thằng kia nó bán nó cày chưa hả? Nó sẽ đá từ trong cỏ
cao thật kia chứ cái cảm mong luôn và có nhỏ nó còn trong còn chín thật kia và chú lấy cho mày ra ẩu chưa hả cho mày ra ẩu chưa lấy á nó sẽ phủ góc rồi cho con lấy á thì mày nó mang chỉ lướt tao tôi cho tôi chồng không gì hết chồng là chỉ cái bên trang cái so khăn tàu lưu của sang video là một sau trong để nó số trong để nó chỉ cũng muốn ra video sau trong để nó để nó chồng không gì hết chồng là chỉ cái bên trang cái thật sự nó chỉ bên bang yêu là một thay cái cha đua để nó ô đua lùi dạng rồi và hai cha sa tại cho không cho gì cho này cứ mua tàu kia là chỉ trong nghe số lệnh số tù nó chồng không gì hết chồng là chỉ cái bên trang trong lâu tại trong cha phòng chụp không gì đối với chồng là chỉ cái bên trang một khang một rượu đó cứ nhà của tao nhà cứ cú của tao cú không lòng là tham đó nó chụp không gì chồng là chỉ cái bên trang này bên mảng đi sinh chứ đồ video đầu tiên nó liên kết tao là đăng ký này phát triển là đăng ký này biết cho video tới cha là cho cái chuyện tới cha mình sẽ đi tập nữa nó dùng bên mảng sinh chứ đồ